Visa TV xin kính chào quý vị và các bạn. Một cuộc tuần hành vì hòa bình trên Biển Đông của cộng đồng người dân Việt Nam đang học tập, sinh sống và làm việc tại Nhật Bản đã diễn ra tại thành phố Tokyo ngày 25 tháng 6 vừa qua. Cuộc tuần hành đã diễn ra trong gần 2 giờ đồng hồ, tập trung vào tuyến phố ngang qua Đại sứ quán Trung Quốc tại Roppongi, Tokyo với mục đích kêu gọi Trung Quốc chấm dứt các hành động gây căng thẳng trên Biển Đông cũng như yêu cầu một nền hòa bình trên biển. Sự kiện đã thu hút được sự tham gia đông đảo của cộng đồng người dân Việt Nam tại Nhật Bản cũng như bạn bè quốc tế. 13 giờ ngày 25 tháng 6 năm 2011, gần 200 người tham gia tuần hành đã tập hợp tại công viên Mikawadai, Tokyo. Sau khi ban tổ chức tuyên bố lý do, đoàn tuần hành đã bắt đầu di chuyển từ công viên dọc theo tuyến phố gần Đại sứ quán Trung Quốc dưới sự hướng dẫn của cảnh sát Tokyo. Đoàn người biểu tình của chúng ta hôm nay có gần 200 người. Nhưng như các bạn có thể thấy đây, mọi người đi biểu tình tuần hành trong rất là trật tự. Mọi người đều rất là tuân thủ cái quy định biểu tình của người nước Nhật Bản. Sự kiện đã thu hút được cả sự tham gia của bạn bè quốc tế và người dân Nhật Bản. Rất nhiều hãng truyền thông và báo chí đã đưa tin về sự kiện này như NHK, Kyodo, BBC. デモがですね、きちんと整然と行われて、で多くの皆さんがきちんと参加できたことが今回は成功だったと思います。最初はあまり来ないと思ってました。当初の予測は、50人も来ればいいんじゃないかと思ってたんですけども、さっき数えてもらったら大体180人ぐらいだったから、それで大成功だったと思います。今回のデモは個人の利益でやったんじゃなくて、みんな共通の利益で始めたことです。ですから誰かがやろうって言った時はみんな最初から率先して参加してくれたらもっといいデモになってたと思います。Đoàn đã hô vang các khẩu hiệu Trung Quốc không được xâm phạm lãnh hải Việt Nam, Trung Quốc phải chấm dứt các hành động gây hấn trên Biển Đông, bằng tiếng Việt và tiếng Nhật, cũng như hát vang các ca khúc dân tộc. Là một người Việt Nam mà mình được ở Nhật mà tổ chức một cái buổi mọi người cùng đi tuần hành, đi biểu tình phản đối Trung Quốc như thế này thì cái cảm giác mình thật sự là rất là dâng trào khi mình tham gia, nhất là những khi mà mọi người cùng hô những khẩu hiệu thì mình thấy cái không khí mọi người rất là đoàn kết và rất là đồng lòng. Cái Trung Quốc nằm đây mà họ tuyên bố cái vùng lãnh hải của họ như thế này là một sự rất là phi lý và người nước ngoài họ nhìn vào là sẽ hiểu liền. Và mình nghĩ cái cuộc biểu tình hôm nay nó rất là thành công khi mình mang cái thông điệp đó đến cho rất nhiều người Nhật và những cái người nước ngoài ở cái khu vực mà Roppongi này. Họ chú ý vào đó thì mình nghĩ là họ sẽ có một cái nhìn rõ ràng hơn về cái sự phi lý của Trung Quốc trong những cái vấn đề mà tranh chấp về Biển Đông ở cái khu vực Đông Nam Á này. Sự kiện này được coi là tiếng nói của những người con yêu nước Việt Nam đang làm việc và học tập tại Nhật, cũng như đã thu hút được sự quan tâm của người dân Nhật Bản và bạn bè quốc tế về tình hình căng thẳng trên Biển Đông. Đây cũng là sự kiện tiếp nối làn sóng phản đối hành động Trung Quốc xâm phạm lãnh hải Việt Nam của cộng đồng người Việt trong và ngoài nước thời gian gần đây. Và hôm nay đi thì có rất là nhiều người Nhật họ rất là ủng hộ. Khi mà hôm nay mình đi giữa đường thì mình phát những cái tờ rơi này để cho người Nhật. Thì hầu hết tất cả những người Nhật khi mà nhận được tờ rơi này họ đều đồng cảm với mình và nói là Kimitachi tadashi to omou yo, ouen suru. Nên là cảm thấy rất là vui. 我々は日本や諸外国の友人に対して中国の野心的で好戦的な態度を広く知らしめ、中国に対して国際法を遵守するよう要求します。Đúng 15 giờ, đoàn tuần hành đã về đến địa điểm cuối cùng.
cuộc tuần hành đã diễn ra hòa bình và thành công. Trong thời đại văn minh ngày nay, khi mà mọi thứ cần phải được giải quyết trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, thì kẻ láng giềng đó vẫn dùng những lý lẽ vô căn cứ và hành động bất hợp pháp